So these are the outflow tract abnormalities. We'll look at the, like the most common defects, outflow tract defects, and we've already talked about some of them, but we'll go over a little bit more. Let's talk about membranous and malalignment. These are outlet ventricular septal defects. Thì đây là một rất nhiều cái tổn thương chúng ta sẽ đi qua. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất phần màng hoặc là thông liên thất do lịch hàn. So I consider them part of the outflows. Chúng ta nói về cái đường thoát thôi. So here's remember this is the outflow septum here, the membranous septum, and the conal septum are in this region. Chúng ta thấy ở đây là cái vùng này thì nó có hai cái vùng gọi là cái vùng phần màng vách liên thất phần màng và vách liên thất, cái phần buồng đường thoát, phần phễu là cái vùng này đây. This is a baby this baby I showed you earlier. This is a small ventricular septal defect right here on the left. Cái hình này các chị đã nhìn trước đây rồi. Ở đây nó có một cái lỗ thông liên thất nhỏ ở đây này. Now this is a baby I was seeing with Down syndrome. At first I thought everything was normal, but then you look very closely. Here's the aortic valve, left ventricle. Here's the septum. This portion of the membranous septum moves back and forth, and that's because there's a big membranous VSD with some aneurysmal tricuspid valve tissue. But this is a big membranous VSD that if you do not optimize the picture and the angle, then you would miss. Cái này chúng ta dễ phát hiện còn ở đây. Nếu như chúng ta chỉ nhìn qua chúng ta nghĩ cái vách liên thất này nó đâu có bị khuyết, nó bình thường. Nhưng mà chúng ta thấy rõ ràng là ở chỗ vùng này nó có hơi mỏng hơn và nó chạy ra chạy vào, nó lặp qua lặp lại. Thì đây là một trong những cái trường hợp của thông liên thất quanh màng và nó có tạo phình của vách màng và có cái lá mô của cái vách liên thất của cái lá vách của van đá nó dính vào đây, cho nên nó che phủ một phần và nó tạo nên cái thông liên thất mà có phình vách màng ở đây. So here's the conal septum we've been talking about, but sometimes this conal septum goes posteriorly and can cause subaortic obstruction. It's called a posterior malalignment VSD. Chúng ta thấy đây cái vách nón, tức là chúng ta nói là trước trong trường hợp này chúng ta nói vách nón này nó bị lệch ra phía sau, vậy thì thất trái nó nằm phía sau, lệch ra phía sau và chính vì vậy nó làm cản trở cái đường thoát, và đây là chúng ta gọi là thông liên thất do cái vách liên thất cái vách nón lệch sau. So here on the left, this is normal left ventricular outflow tract, my favorite view. Here, wide open left ventricular outflow tract. Đây là cái mặt cắt mà tôi rất là thích. Chúng ta thấy đây rõ ràng cái đường thoát nó rất là bình thường. And over here you can see there's a VSD. The aortic valve is hard to see because there's conal septum deviating posteriorly into the left ventricular outflow tract. Ở đây chúng ta thấy cái mặt cắt này, chúng ta thấy đây là nhĩ ở thất trái. Cái van động mạch chủ chúng ta khó thấy là bởi vì sao? Bởi vì cái vách nón cái khối này nó lệch ra phía sau, cho nên nó che bớt một phần. Đây là cái vách nón nó bị lệch ra sau. This type of outflow tract abnormality is very commonly associated with coarctation or interrupted aortic arch. Khi mà chúng ta thấy cái vách nón lệch sau nó gây nên hẹp cái đường này, thì chúng ta phải nghĩ ngay đến cái việc là bệnh nhân có thể có hẹp eo mạch chủ hoặc là đứt đoạn cung động mạch chủ. So now let's talk about the aortic and pulmonary stenosis a little more. Chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ hoặc là hẹp van động mạch phổi. So here on the left is a normal left ventricular outflow tract, and here on the right you can see that the aortic valve is thick and it does not disappear during systole. Đây là bình thường chúng ta thấy rồi. Còn phía bên phải đây chúng ta thấy rõ ràng cái van động mạch chủ nó dày hơn rất là nhiều, và ngay cả trong thì tâm thu chúng ta vẫn thấy cái hiện diện của van động mạch chủ ở giữa cái động mạch chủ đây. Here I showed you this heart before, very small aortic valve that's not moving very well. Đây là cái hình ảnh chúng ta đã thấy rồi. Rõ ràng cái van động mạch chủ này rất là nhỏ và nó hầu như là nó hiện diện suốt trong cái chu chuyển tim. When you have severe aortic stenosis, you often have retrograde flow in the aortic arch, but here's without color and here's with color. Nếu như mà trong trường hợp hẹp van động mạch chủ rất là nặng, không có dòng máu đi qua đây, thì để nuôi đây thì cái dòng máu đi qua động mạch, cái ống động mạch nó sẽ phải đi ngược quay trở lại, cái eo động mạch chủ nó lên trên đầu mạch cũ, nó tưới máu cho não. Or we can see it the same thing with the three vessel view.
the three vessels, they should both be going the same direction, but this is retrograde flow in the aorta because of severe aortic stenosis. Trong cái mặt cắt ba mạch máu chúng ta thấy đây là cái động mạch phổi, máu đi bình thường. Lẽ ra cái động mạch chủ cũng đi như vậy, nhưng mà rõ ràng nó tưới máu ngược từ cái động mạch, cái ống động mạch nó tưới máu ngược qua. And this I showed you before, early gestation. I'm not sure if I should early gestation at 13 weeks looks normal, and then it's pretty significant. Or then at 17 and a half weeks, the ventricle has ballooned out to look like this. So it's potentially progressive disease. So if we diagnose aortic stenosis early, we need to follow it. Cái đây chúng ta thấy trong cái thử 13 tuần chúng ta thấy đây có vẻ rất là như bình thường, nhưng mà sau đó vào khoảng 17 tuần 5 ngày thì chúng ta phát hiện là rõ ràng cái thất trái này nó phình rộng ra, nó tròn như thế này, bởi vì nó hẹp van động mạch phổi. Chính vì vậy mà khi chúng ta phát hiện được hẹp van động mạch chủ thì chúng ta phải theo dõi, bởi vì nó sẽ tiến triển nặng hơn. So this is question is sometimes it does benefit to dilate the aortic valve in utero to help prevent the development of hypoplastic left heart syndrome, and it's still controversial which babies will benefit most from that procedure. But there is a way to help evaluate each case on a case-by-case basis. Some cases probably would benefit from dilation. Thì một cái câu hỏi đặt ra là nếu như mà nó hẹp van động mạch chủ như thế này thì liệu chúng ta nong trong bào thai thì nó sẽ bảo vệ được cái thất trái hay không, nó sẽ làm cho cái cung động mạch chủ phát triển tốt hay không? Thì cái này, cái vấn đề này vẫn còn bàn cãi rất là nhiều, cho nên trong tùy từng trường hợp, cái việc quyết định mà nong van động mạch chủ trong bào thai hay không là chúng ta dựa theo từng trường hợp, chứ không có một cái thống nhất cho tất cả các ca. I'm not going to spend more time with that. Let's talk about bicuspid aortic valve a little bit. Chúng ta nói sơ qua về cái van động mạch chủ hai mảnh. So a normal valve has three cusps and three commissures, but sometimes two of the cusps are fused. This commissure is fused, so it acts like a bicuspid aortic valve. Và như vậy bình thường chúng ta sẽ có ba cái lá van, ba cái lá van như thế này, và giữa đó chúng ta sẽ có ba cái mép van bình thường. Trong một số trường hợp một cái mép này giữa hai cái lá nó bị dính, do đó cuối cùng cái van này nó hoạt động, chức năng của nó thành ra như là hai lá thôi, như hai mảnh thôi. So here you can imagine these two cusps are fused just like this over here. You can see it's opening up like an eye. That's a classic appearance of a bicuspid aortic valve. Với trường hợp này chúng ta thấy là tưởng tượng ở đây hai cái lá nó dính với nhau rồi, cho nên cuối cùng thành ra hai cái lá này dính với nhau, cho nên chỉ còn lại là hai cái van động mạch chủ này, hai mảnh, và nó đóng lại giống như là mắt của mình nhắm mở thôi, chứ không phải là giống như là ba mảnh bình thường. Here's another example of it. Normals on the left. Đây là bình thường. And then here on the right is abnormal. Đây là van động mạch chủ hai mảnh nó đóng khác như đóng nhắm mắt mở mắt. Now you don't have to look at it from this view. You can use the long axis view. From here, normals on the left. Đây bình On thường. the right, it looks a little abnormal. This is very hard to pick up. But if you look closely, when it comes together, at the end, it's not in the middle. It's up here. It's sort of asymmetric. That's the clue. Cái van này chúng ta có thể phát hiện được van động mạch chủ hai mảnh trên mặt cắt này, nhưng mà nói chung là nó khó hơn. Mà nếu để ý kỹ thì chúng ta thấy rõ ràng cái van này nó đóng, nó không có gọi là không có, nó bị lệch, chứ nó không có giống như bình thường, nó bị lệch. So I mean, this is very hard to know for sure, but it's important because if you think there may be a bicuspid valve sometimes is associated with coarctation of the aorta, which could be very bad to miss. So if you have any concern about the aortic valve, at least you should do an echocardiogram after birth to make sure there's no coart. That's even more important than checking the aortic valve. Khi mà chúng ta phát hiện được cái van động mạch chủ hai mảnh như thế này thì không phải là nhất thiết là nó luôn luôn có cái hệ động mạch chủ, nhưng mà nếu chúng ta phát hiện được rồi thì cẩn thận nhất là sau khi sinh chúng ta phải làm cái siêu âm sau sinh để phát hiện là liệu cái đứa trẻ này nó có bị hẹp eo động mạch chủ hay không. So now we'll talk a little bit about pulmonary stenosis. Here's normal pulmonary valve on both sides. It's normal. Hai cái van này động mạch phổi này thì bình thường.
van này bình thường, van này bình thường. This is a normal short axis, normal pulmonary valve. Đây là bình thường, cái trục ngắn bình thường, đây cũng bình thường luôn. And normal. And this I think I showed you the 2D earlier. Cái này hình này chúng ta thấy trước rồi. And with color, of course, very turbulent stenosis, and the red is the regurgitation. Trên 2D chúng ta thấy van nó dày, mở, nó kém, và qua đây chúng ta thấy cái dòng màu nó bị rối, bị xoáy như thế này và nó có hở. And then it's also important, if there is pulmonary stenosis, to look at the pulmonary arteries to make sure they're well formed. Here you can see the branching here, and here the branches. You can see in the middle frame the right, left, and then the ductus. Khi mà chúng ta phát hiện được cái hệ van động mạch phổi thì chúng ta phải khảo sát luôn cái được các nhánh của động mạch phổi. Ví dụ ở đây chúng ta thấy đây là động mạch phổi phải, động mạch phổi trái xuống này, và đây là ống động mạch. And on the right, we can see the trifurcation into the RPA, LPA, ductus. Và ở đây chúng ta thấy là chia ba, đây là cái động mạch phổi phải, động mạch phổi trái và cái ống động mạch ở đây. And these are subtle clues that we mentioned before. If there's pulmonary regurgitation, or if there's a very aneurysmal foramen deviating way into left atrium, those are clues for the possibility of pulmonary stenosis. Một số dấu hiệu gợi ý và gián tiếp khác chúng ta thấy, ví dụ như trên mặt các bốn buồng này chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị đẩy lệch qua bên trái thì có thể là do tăng áp lực của cái thất phải bên này. Now, if it's more severe stenosis, here you can see the core turbulence. Ở đây chúng ta thấy trường hợp là hẹp rất là nặng. Ở đây chúng ta thấy là có cái dòng màu bị rối ở đây. And with severe pulmonary stenosis, you'll have retrograde flow through the ductus. Trong trường hợp hẹp rất là nặng, dòng máu đi qua phổi rất là ít, do đó cái máu cho nuôi phổi nó phải được tưới bởi cái ống động mạch, và chính vì lý do đó chúng ta thấy cái dòng máu nó đi ngược từ cái động mạch chủ qua động mạch phổi. But with the now let's talk about very severe pulmonary stenosis or pulmonary atresia intact septum, when there's no VSD but there's very severe pulmonary stenosis, or actually pulmonary atresia, no flow across the valve. Cái đó là chúng ta nói về hẹp van động mạch phổi chứ đó. Cái thể mà nặng hơn nữa đó là cái teo van động mạch phổi mà nó không có thông liên thất. Mà ở Việt Nam mình giống bữa trước nói, in Vietnam we use abscess like before. Someone is VIS, pulmonary absence. Yeah. So here's just the pulmonary absence with intact ventricular septum, right? So no flow across the pulmonary valve. Ở đây chúng ta thấy cái van động mạch phổi nó hoàn toàn nó không mở luôn, nó teo van động mạch phổi và không có cái dòng máu đi qua. This is just an old case I have showing the right ventricle is very hypertrophic. The tricuspid valve is not moving well, and then you come up and you see the pulmonary valve not moving at all. And here you can see no flow entrance. So sometimes you might think this is a right ventricle or tricuspid valve problem, when it's actually pulmonary valve atresia. Ở đây chúng ta thấy rõ ràng là cái vách, ở đây chúng ta đi từ dưới lên đây chúng ta thấy cái vách liên nhĩ nó bị lệch qua bên trái rất là rõ, rất là rõ. Và ở đây chúng ta thấy cái van động mạch, van ba lá này nó nhỏ, nó hẹp, và cái thất phải, cái lòng thất phải thì nhỏ mà nó dày, thành thì dày. Thì nếu chúng ta không để ý, chúng ta nghĩ cái này có thể là do bản thân của tổn thương của van ba lá, nhưng thực sự nó không phải. Nếu chúng ta quét lên cao nữa, chúng ta thấy đó là tổn thương của cái động mạch phổi, van động mạch phổi. So with this disease has a wide spectrum. Some cases, very benign prognosis can open up the pulmonary valve and do very well. Some have a very poor prognosis. And we want to evaluate the tricuspid valve very closely and the right ventricle very closely to help give an idea of the prognosis for each of these cases. Thì cái bệnh lý này chúng ta nói lại là cái teo van động mạch phổi và vách liên thất nguyên vẹn. Ở Việt Nam chúng ta hay nói theo cái tiếng Pháp đó là abscess đó. Thì cái bệnh lý này, abscess này nó sẽ tùy thuộc vào, nó là một phổ bệnh, và đôi khi nó rất là nhẹ nhàng và đôi khi nó rất là nặng nề. Thì nó sẽ tùy thuộc vào việc chúng ta đánh giá cái van ba lá nó có đủ lớn hay không, cái thất phải, cái lòng nó có đủ ba thành phần hay không, để mà sau này chúng ta sửa chữa. I hope you can all see that the tricuspid valve is a little thick compared to the mitral valve. It's very thick and it doesn't open up normally.
Ở đây chúng ta thấy là so với cái van 2 lá bên này là mềm mại, bên này thì cái van 3 lá này rất là dày và nó mở ra không có hoàn toàn, nó cứng, có vai nó cứng. A lot of these babies have a lot of tricuspid regurgitation because of the pulmonary atresia. Bởi vì cái không có cái đường thoát ra khỏi thất phải do cái động mạch phổi nó bị hẹp và bị teo hoàn toàn, cho nên cái lượng máu đi vào và nó sẽ đi ngược ra đây, cho nên nó tạo nên cái hở van 3 lá rất là nặng này. And we always need to look at the right ventricular size and function for babies with pulmonary atresia and intact septum as well. Chúng ta sẽ khảo sát cái lòng của thất phải nó đủ lớn hơn, ở đây rất là nhỏ, ở đây to hơn một xí, và chúng ta coi cái chức năng co bóp của cái thất này như thế nào. Here again, you can see the right ventricle small, but there is a right ventricle at the top, and here it's very small and hypertrophic, and here the pulmonary valve is not opening. Ở đây chúng ta thấy so với cái thất trái bên dưới thì thất phải nó rất là nhỏ, còn ở đây chúng ta thấy rõ là cái thất phải nó rất là nhỏ và cái van động mạch phổi hoàn toàn nó không có mở ra. One major problem that these babies with pulmonary atresia and intact septum sometimes have is that they have communications between the right ventricle and the coronary arteries. We call them arvated coronary sinusoids. They can be connections from the right ventricle here. The coronary opens up and it drains into the right ventricle, and sometimes part of the coronary perfusion can be dependent upon the right ventricle, like in this case, or even in this case, if you have a stenosis, you need the right ventricle to pump blood to this part of the coronary. So this is the coronary arteries can be very abnormal in babies with pulmonary atresia intact septum and can make the prognosis very guarded. Trong một số trường hợp rất là nặng á, thì cái giữa cái thất phải này và động mạch vành phải này, hoặc là một số trường hợp động mạch vành trái, nó có những cái thông nối mà chúng ta gọi đó là cái sinusoid đó, thông nối thất phải động mạch vành. Trong trường hợp này nó không có bị hẹp cái đoạn này thì có thể mạch máu nó từ động mạch phổi, nó động mạch chủ nó phải tưới cho toàn bộ cái động mạch vành nó vào thất phải không sao. Nhưng trong trường hợp này ngược lại, chúng ta thấy ở chỗ này nó bị đứt đoạn này thì rõ ràng toàn bộ cái máu trong mạch vành ở cái vùng phía xa này nó phụ thuộc vào cái thất phải, nó phụ thuộc vào thất phải. Và trong trường hợp nếu chúng ta mở cái van động mạch phổi và làm giảm áp thì cái vùng này nó sẽ bị thiếu máu và nó bị hoại tử. Hoặc là ngay chỗ này chúng ta thấy nó hẹp chỗ này, nó hẹp chỗ này đi thì ngay cả cái vùng này nó cũng sẽ phụ thuộc tới máu của thất phải. Chính cái thất phải đó là tới máu cho mạch vành. These can be very difficult to see even after birth. We often typically need to do a cardiac catheterization to see these, but sometimes we can see them by echo. Here are some examples of sinusoids that look like VSDs. That's typical. They look unusual color flow in the region of the right ventricle. These are examples of coronary sinusoids. Đôi khi một số trường hợp chúng ta không phát hiện được cái sinusoid, mặc dù cái thông nối thất phải động mạch vành, cho nên chúng ta phải thông tin để mà thông tin thì thấy hết. Tuy nhiên trong rất nhiều trường hợp chúng ta có thể thấy được là cái thất phải và cái động mạch vành nó có những thông nối bất thường ở đây. Chúng ta thấy giống như là cái thông thất. So, more the same, more sinusoids. Ở đây chúng ta thấy có nhiều cái sinusoid đây, sinusoid đây. Here's one that I'm following now, has not been delivered yet. Đây là cái bệnh mà tôi đang theo dõi và chưa có sinh, cái trẻ chưa sinh. But this blue is the aorta, and then this is the sinusoid, very big sinusoid. Cái đây là cái sinusoid. Chúng ta thấy cái mạch vành sinusoid vào đây. The atrial septum sometimes can be, if you have pulmonary atresia, the foraminal valley will be deviated well into the left atrium, and sometimes after birth we need to do a balloon atrial septostomy. Cái vách liên nhĩ chúng ta thấy bởi vì bên này nó tăng áp bên này, cho nên nó đẩy cái vách liên nhĩ nó lệch qua phía bên này rất là xa phía bên này, và đôi khi trong một số trường hợp ngay sau sinh chúng ta phải phá vách liên nhĩ. Okay, so enough with pulmonary atresia and intact septum. Let's talk about co-rotation of the aorta. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái hẹp eo động mạch chủ. So co-rotation of the aorta, or a narrowing at the isthmus, right where the ductus inserts, can be very challenging to pick up. Here's a case on the right of co-rotation, right here using a sagittal image.
cái định nghĩa của cái hẹp eo động mạch chủ là cái chỗ hẹp lại của cái eo động mạch chủ ở chỗ này, ngay chỗ cái bám đổ vào của cái ống động mạch, cho nên đôi khi một số trường hợp rất là khó phát hiện. Thì đây là một trường hợp điển hình, chúng ta thấy rõ ràng đây là có động mạch chủ, hẹp eo động mạch chủ ngay chỗ này. So this is a paper that was published by my friend Chang, pediatric cardiologist, back in 2008, looking at children born in California who died, and then the diagnosis of heart disease was made after they died from autopsies, and then they looked at all those diagnoses. What types of heart defects were presented mainly after death, and the top two diagnoses were hypoplastic left and coarctation. Thì đây là một cái nghiên cứu công bố vào cách đây khoảng 10 năm 2018 do bác sĩ Chương là một bác sĩ là bạn của giáo sư. Thì ở đây người ta sẽ khảo sát tất cả những cái đứa trẻ nó bị chết vì bệnh tim, và người ta làm tử thiết và để xem lại qua thử cái bệnh lý nào mà gây tử vong nhiều nhất, thì người ta thấy là cái thiểu sản tim trái và cái hẹp eo động mạch chủ, mà hẹp động mạch chủ nó không được chẩn đoán. So I'm going to tell you I wish I could tell you the secret so you'll always pick up cohort, but I can't. But I can share with you some clues to how you can suspect coarctation, and if you suspect it, then after the baby's born, then you just have to make sure the baby's okay after the baby's born. Vì hôm qua có người hỏi là giáo sư là đưa ra một cái tiêu chuẩn nào thì chẩn đoán là chắc chắn 100% là hẹp eo động mạch chủ hoặc là loại trừ hoàn toàn. Cho nên hôm nay giáo sư nói là chúng tôi không đưa ra được một cái bí mật nào để cho anh chị biết là cái này thì chẩn đoán được, cái này không chẩn đoán được. Tuy nhiên ở đây chúng tôi chỉ giới thiệu vậy là một số gợi ý và cái phương thức phương thức tiếp cận của chúng ta, làm sao đó để chúng ta phát hiện được tất cả những cái ca đó, đừng có để bị sót. This is a paper, a meta-analysis that just came out last year, looking at clues for the detection of coarctation, and it found the small left heart, small mitral valve, small aortic valve, and the presence of a coarctation shelf or a small arc. So small left-sided structures are clues to the diagnosis of cohort. Thì đây là một cái nghiên cứu phân tích gộp mới nhất chúng ta thấy. Thì người ta đưa ra khảo sát tất cả những cái trường hợp mà hẹp eo động mạch chủ, thì chúng ta đưa ra một số cái gợi ý. Thì rõ ràng là tất cả những cái cấu trúc, ví dụ như là phía bên trái mà càng nhỏ thì chúng ta sẽ thấy có tỷ lệ giữa thất phải thất trái, hoặc là chúng ta thấy động mạch phổi với lại động mạch chủ, và đặc biệt là chúng ta thấy được một cái G phía sau đó của cái nghe eo động mạch chủ. Thì đó là những cái dấu hiệu mà gợi ý nhất của cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ chẩn đoán trước sinh. So I want to give you some of the more easier clues to use for the diagnosis of or the detection of coarctation. Tôi sẽ nói với anh chị là cái dấu hiệu nào mà dễ mà thấy nhất để mà chẩn đoán được, hoặc là để gợi ý cái trường hợp hẹp eo động mạch chủ. So bicuspid aortic valve or aortic stenosis. Hoặc thứ nhất là cái van động mạch chủ hai mảnh, hoặc là hẹp eo động mạch chủ, hẹp van động mạch chủ. Or a dilated coronary sinus with an LSVC that's also a marker for coarctation. Một trường hợp khác đó là cái xoang bạch đã giãn do tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, thì đây cũng có thể là một trong những dấu hiệu để gợi ý là có đôi khi tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái nó sẽ đi kèm với là hẹp eo động mạch chủ. Now, the presence of a small aorta, you don't need to look at the isthmus is very important in the distal arch, but even the ascending aorta, which is easier to see, if that's small, that's a marker for coarctation too. Nếu chúng ta chẩn đoán hẹp eo động mạch chủ thì chúng ta phải nhìn vào cái eo, nhưng mà đôi khi chúng ta không nhìn được vào cái eo để mà thấy cái eo nó nhỏ hay là không. Thì đôi khi chúng ta chỉ nhìn vào cái động mạch chủ, thậm chí là mạch chủ lên thôi mà nó nhỏ, thì đó cũng là một cái gợi ý. Mitral stenosis or small mitral valve. Cái van hai lá nhỏ, hoặc là van hai lá, hẹp van hai lá. And then right heart disproportion. Và rõ ràng là cái tỷ lệ giữa tim trái và tim phải nó bất xứng. So this, I'll skip over this. We already talked about the LCC, the coronary sinus. Thứ nhất là chúng ta nói cái tồn tại tĩnh mạch chủ trên trái, hay là chúng ta thấy rồi. This is just showing you. Let's see. I showed you already this. This is just using the 3-vessel view. Ở đây là mặt cắt ba mạch máu. You can see
an extra vessel here. So an LSVC and an RSVC. Ở đây chúng ta thấy 3 mạch máu, nhưng ở đây chúng ta thấy 4 mạch máu. Là ở đây có một cái cấu trúc là khác này. Đây là cái tĩnh mạch chủ trình phải và đây là cái tĩnh mạch chủ trình trái. Nó có 4 mạch máu là không phải 3. So we have a big PA, and just an extra vessel. And here's I showed you before. Hình này chúng ta đã thấy rồi. This is just talking about the importance of the ascending aorta in Sunny-chan and Williams paper. Ở đây chúng ta nói về cái động mạch chủ len, cái vai trò, cái kích thước động mạch chủ len nó nhỏ thì nó cũng gợi ý cái hệ ra động mạch chủ. And then the Greg DeVore and our group has been looking at using speckle tracking to look at the four-chamber view a little bit more closely. Is it not just right heart distortion, not just a small left ventricle or small left heart? Can we see things with speckle tracking that will help with the detection of coarctation is the question. Cái nhóm nghiên cứu của tôi là gồm cái giáo sư DeVore và nhóm của tôi thì chúng ta sử dụng một cái kỹ thuật mới, đó là speckle tracking, để mà coi thử cái cách co bóp, cách giãn nở của cái tim này như thế nào, thì để coi thử nó có giúp chẩn đoán cái hệ đau động mạch chủ hay không. Tuy nhiên cái câu trả lời là nó vẫn còn rất là chưa có kết luận được. So the fact is that this says a lot of times people don't know what they want until you show it to them, and that's because I think there's a way to look at the heart that's going to be speckle tracking can help with this software that Dr. DeVore has put together, can help see the heart in ways we haven't seen it before. Cái đây là câu nói của Steve Jobs. Thì chúng ta biết là rất là nhiều người họ không biết mà họ làm cái gì, họ biết họ muốn và là làm cái gì, thì tới cái lúc mà chúng ta cho họ biết là họ muốn làm cái gì thì lúc đó họ mới biết. Thì cái cách chúng tôi làm như vậy chứ là chúng tôi sẽ khảo sát, chúng ta chưa biết làm gì hết nhưng chúng tôi khảo sát thử, dùng speckle tracking để khảo sát thử cái việc co bóp và là những cái cấu trúc của cái hai vùng thấp này nó như thế nào. Đó là cái nghiên cứu. So here you can see the heart, what the heart looks like in a normal. This is the left ventricle, how it squeezes together. The septum comes in towards the left ventricle on the left side, but the right ventricle is different. And the same thing here, we can see how each speckle moves during systole and diastole. Đây là cái hình bình thường, chúng ta thấy rõ ràng là cái thất trái thì khi mà nó co bóp thì nó hướng tâm rất là rõ, toàn bộ nó hướng tâm. Còn cái thất phải thì nó khác. Ở đây nó lệch qua phía bên cái thất trái và bên này thì nó vào tâm, cho nên hai cái thất này nó khác nhau. Và trong cái trường hợp bình thường rõ ràng từng cái điểm đó người ta gọi là cái speckle đó, từng cái điểm đó thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy cái cách mà nó co bóp giống như là cái hình minh họa phía bên này. And here's just showing an example of the normal up here. Đây là bình thường. And then coarctation, looking at the left ventricle, look how abnormal the septal movement is in the left ventricle. Chúng ta thấy để so sánh ở trên này là bình thường thì nó co vào tâm của thất trái, còn ở trong cái hệ động mạch chủ thì nó không có đồng hướng nữa, không có hướng tâm nữa, mà này nó vào, còn phía kia thì nó lại lệch. Cái này cũng vậy. Now this will not, he's presenting, Dr. DeVore is presenting this work at ISWAT in Singapore, but this is not going to substitute for everything we're talking about in terms of good image quality, angle of acquisition, seeing things very well. This will just be an adjunct and may be helpful in terms of increasing our ability to detect coarctation. Cái nghiên cứu này sẽ được giáo sư DeVore trình bày ở Singapore. Tuy nhiên, cái đây là một cái nghiên cứu và đây cũng chỉ là một cái phương cách để chúng ta tiếp cận thôi, chứ nó không hề thay thế được cho những cái bước tiếp cận mà chúng ta đã nói trước đây. Tức là chúng ta phải có được hình ảnh tốt, chúng ta phải có được cái dòng, hoặc là chúng ta khảo sát được cái cấu trúc của tất cả hình. So now let's move to tetralogy. Bây giờ chúng ta chuyển qua một bệnh lý thường gặp nhất, đó là cái tứ chứng Fallot. Remember I mentioned that when the coronal septum goes posteriorly, it causes subaortic stenosis. When it goes anteriorly, it causes tetralogy of Fallot. Chúng ta tưởng tượng đây là cái tim ở phía sau, đây là phía trước. Thì khi nãy á, cái vách nón này hồi nãy nó lệch ra phía sau này, nó sẽ gây hẹp cái van mạch chủ trước đây. Còn ở trong trường hợp tứ chứng Fallot thì cái vách nón này nó lệch ra trước, cho nên nó sẽ gây hẹp van mạch phổi. And here you can see with the proper angle and good image quality, you can see the overriding aortic valve.
Đây là cái mà cắt tốt thì chúng ta thấy rõ ràng đây là động mạch chủ, đây là cái vách liên thất và cái động mạch chủ nó cởi ngược ở đây vách liên thất. And you can also see the mitral aortic continuity. Và ở đây chúng ta thấy cái van hai lá và cái van động mạch chủ này nó liên tục với nhau. So this, I showed you before here, we could see the aortic override in a case of tetralogy. Again, you want to be relatively perpendicular to the septum to see this. Để mà khảo sát, để chẩn đoán cái động mạch chủ cởi ngược á, chúng ta phải sử dụng cái mặt cắt này để mà chúng ta thấy được rõ ràng là động mạch chủ nó cởi ngược bao nhiêu. Here's you can see the conal septum right here. This is the conal septum. It's anteriorly deviated into the right ventricular outflow tract rather than connected over here, so it's causing the subpulmonary obstruction. Đây là câu trả lời rất là tốt cho bác sĩ Loan. Nếu như cái vách này, đây cái vách nóng này thì thông thường là nó sẽ quay xuống đây, phải không? Còn bây giờ á, cái vách nóng này nó bị lệch ra phía trước. Chính vì cái vách nóng là ra trước là đặc điểm của tứ chứng pha lô. Đây, vách nóng nó lệch ra phía trước đây. And again, just remember, this is not the way to evaluate. Đây không phải là cái mặt cắt để chúng ta đánh giá cái động mạch chủ cởi ngược. You need to be perpendicular. Chúng ta cần phải có vuông góc, cái tia nó vuông góc với cái vách liên thất. And once we make a diagnosis of tetralogy, we want to look at the size of the pulmonary arteries because that's a lot of time it contributes significantly to the prognosis. Trong trường hợp tứ chứng pha lô á, thì cái việc xác định được cái kích thước của động mạch phổi trái, động mạch phổi phải là nó rất quan trọng, bởi vì nó góp phần rất là quan trọng vào cái tiên lượng của tứ chứng pha lô sau này. And we also, of course, want to look at the direction of the ductus. Some babies with tetralogy flow are pink and do not require prostaglandin and can go home without surgery initially, and others are blue. Seeing retrograde flow prenatal in the ductus suggests this is a baby who's going to be blue and is going to need some intervention before they go home. Trong trường hợp của tứ chứng pha lô thì chúng ta cũng phải đánh giá cái dòng máu đi qua cái ống động mạch, bởi vì nếu như cái dòng máu đi qua ống động mạch là bình thường, đi từ động mạch phổi qua động mạch chủ thì khả năng đứa trẻ này sinh ra có thể là bình thường, nó không cần phải là cấp cứu, sau đó chúng ta sẽ giải quyết sau. Tuy nhiên nếu như mà nó do hẹp cái van động mạch phổi quá nhiều, dòng máu nó không đủ qua van động mạch phổi không đủ thì nó tưới máu ngược dời, thì trường hợp đó sẽ là trường hợp phải phụ thuộc ống động mạch, phải cấp cứu khác. And a lot of babies with tetralogy will have right aortic arch. So here's, we could see on the left the ductus, ductal arch. Actually, it goes ductus, trachea, and arch. So this is, or you can look at the three vessel view. So this is a right aortic arch here, and this is a right aortic arch here. So the aorta is coming up and goes to the right of the trachea. Chúng ta thấy đây là cái giá trị của cái việc quét của giáo sư đây. Chúng ta quét từ cái động mạch, ống động mạch, cung của ống động mạch, thì chúng ta quét qua bên phải. Thì chúng ta quét qua thì nó không gặp ngay cái động mạch chủ mà nó gặp ngay cái khí quản đây. Rồi sau cái khí quản nó mới tới động mạch chủ, chứng tỏ là cái cung động mạch chủ nó nằm phía bên kia, tức là nằm phía bên phải của cái khí quản, do đó nó là cung động mạch chủ bên phải. Với mà các bà buồng chúng ta thấy không thấy chữ V bình thường nữa mà chúng ta thấy nó chữ U, đây động mạch chủ nó lên đây và nó chạy qua phía bên này là khí quản đây, nó chạy qua phía bên phải, thế đó là quay động mạch chủ nằm phía bên phải. And this is just it's not with tetralogy, but I'm just showing the difference with the right arch, right arch, ductal arch, aortic arch, and then the trachea there. So ductal arch, aortic arch, trachea. It just shows that the ductal arch and the aortic arch are both on the left, and then you have the trachea. It's just another way to show. Đây là cái hình ảnh không phải là tứ chứng pha lô, nhưng mà giáo sư chỉ điểm minh họa là chúng ta thấy là cái cung ống động mạch, rồi nó tiếp theo động mạch chủ, sau đó nó mới tới cái khí quản. Cho nên cả hai cái cấu trúc là ống động mạch và cái cung động mạch chủ đều nằm phía bên trái, đây là cái trường hợp quay động mạch chủ bên trái. And another clue to diagnosis of tetralogy is that the aortic arch, the isthmus, is much bigger than it normally is, and that's because you have less flow across the pulmonary valve, the right ventricular outflow tract, so you have less flow through the ductus, so you have more flow through the aorta, so the aortic arch is going to look plumper and bigger than the normal fetus. Một cái dấu hiệu của tứ chứng pha lô nữa là cái eo động mạch chủ này nó khá là lớn. Cái lý do là vì sao? Bởi vì cái lượng máu lên qua van động mạch phổi rất là ít, nó qua thông liên thất để nó vào động mạch chủ. Do đó cái lượng máu mà động mạch chủ nhận nhiều, cho nên ở đây cái eo nó sẽ lớn hơn so với bình thường.
So there's some cases with tetralogy of flow, the pulmonary valve is completely atretic. It's severe pulmonary stenosis, there's pulmonary atresia, called tetralogic flow with pulmonary atresia. Some cases, the pulmonary blood flow in that case can come from the ductus, but in other cases there could be no ductus and just aortopulmonary collaterals. These are blood vessels that come off the aorta, these red vessels. These are aortopulmonary collaterals that we can see in cases of tetralogic flow pulmonary atresia with very small pulmonary arteries. Trong bụng tứ chứng Phalo thì dù nó có hẹp van động mạch phổi nhưng mà vẫn có dòng máu đi ngang qua. Nhưng mà có thể nặng hơn nữa chúng ta gọi là tứ chứng Phalo mà có tay van động mạch phổi hoàn toàn á, thì vì không có dòng máu đi qua van động mạch phổi, do đó dòng máu nó phải tưới bởi cái ống động mạch. Nhưng mà trong một số trường hợp thì ống động mạch nó nhỏ hoặc nó không có, thì để tưới máu phổi nó phải dùng cái tuần hoàn bằng hệ mà có từ trước đó nó mà không teo đi, nó giữ lại. Và ở đây chúng ta thấy rất nhiều tuần hoàn bằng hệ từ cái động mạch chủ, nó đi thẳng từ động mạch chủ này, nó đi vào trong cái du mô phổi. Another type of tetralogic flow is tetralogic flow without some pulmonary valve. In this case, you have tetralogy, but you can have airway disease because the pulmonary arteries are quite dilated because you have no good pulmonary stenosis and pulmonary regurgitation. Chúng ta thấy trong một cái thể đặc biệt nữa của tứ chứng Phalo là tứ chứng Phalo với lại không có hoặc là thiểu sản cái mô van động mạch phổi. Thì ở đây chúng ta vẫn có cái hẹp van động mạch phổi và chính vì vậy thôi cái luồng máu đi ngang qua, nhưng mà vì không có mô van cho nên lại gây hở van động mạch phổi, do đó vừa hẹp vừa hở. Và ở đây chúng ta thấy cái giãn lớn của thân động mạch phổi và nhánh động mạch phổi, và thường nó sẽ gây nên cái bệnh lý của chèn ép cái đường thở. So here's just an example. Absent pulmonary valve, there really is a valve, it's just very dysplastic right here. And the pulmonary arteries are very big and dilated like Mickey Mouse is because there's a jet of flow, there's no ductus. Usually there's no ductus arteriosus. So there's pulmonary stenosis, pulmonary regurgitation. Ở đây chúng ta thấy một trường hợp rất là đặc biệt của cái van đây, đó, van động mạch phổi này, nó không có cái mô van, và rõ ràng ở đây chúng ta thấy cái động mạch phổi nó giãn rất là lớn, nó giãn hơn rất là nhiều. So those are just some of the types of tetralogy of flow that become progressive, more complicated, and the prognosis can be quite guarded, especially probably one of the worst is tetralogic flow, pulmonary atresia with aortopulmonary collaterals. Thì cái tứ chứng Phalo đó nó có thể là thể nhẹ hoặc là có thể nó thể rất là nặng, đặc biệt là trong trường hợp mà tứ chứng Phalo mà nó không có cái van động mạch phổi, tức là tay van động mạch phổi hoàn toàn, và lượng máu phổi nó được cung cấp bởi cái tuần hoàn bằng hệ đi trực tiếp từ cái động mạch chủ, đó là cái thể nặng nhất. So I'm just briefly touching upon double outlet right ventricle. Chúng ta sẽ nói sơ qua về cái thoát phải hay đường thoát. Double outlet right ventricle can have different types of physiology based upon the anatomy, the VSD, and other associated features. Where is the VSD? How big is it? Is there pulmonary stenosis or not? It can be very different kinds of presentation and very different types of prognosis. Cái thoát phải đường thoát này nó thể tùy thuộc vào cái kích thước của cái lỗ thông thiên thất, nó tùy thuộc vào cái vị trí của thông thiên thất, vì cái thông thiên thất nó nằm ở đâu, dưới động mạch phổi, dưới động mạch chủ, cái có hẹp phổi hay không hẹp phổi, thì tùy vào sự kết hợp của tất cả những cái tổn thương này mà cái sinh lý, chúng ta nói sinh lý của cái đường thoát, của thoát phải đường thoát, nó có thể là sinh lý của nó giống như là thông thiên thất, chỉ đơn thuần là thông thiên thất, hoặc là nó giống như tứ chứng Phalo, hoặc là nó giống với cái chuyển vị động mạch, hoặc là nó giống với cái tim mổ thất. Thì tùy vào những cái kết hợp đó mà cái sinh lý của thoát phải đường thoát này nó khác nhau rất là nhiều. So here's just a couple of examples of this. We're just seeing one outflow here, but this is this on the right. You can see that both outlets off of the right ventricle. 1, 2. I think we may have seen it earlier this morning when we were scanning. So it's very variable type of disease depending upon the details of the VSD and the outflows. Nhắc lại một lần nữa này, cái sinh lý là rất là khác biệt, nó tùy thuộc vào cái lỗ thông thiên thất, vị trí của nó cũng như tương quan của cái động mạch nữa. Thì ở đây chúng ta thấy trên mặt cắt này chúng ta thấy rõ ràng là hình như là chỉ có một cái động mạch thôi,
Tuy nhiên cũng cái bệnh nhân đó ta quét qua một mặt khác thì chúng ta thấy là có hai động mạch đây và động mạch đây. So let's too bored, then I have some unknowns if we have some time. Let's talk about truncus arteriosus. Cái phần nữa là chúng ta nói về cái thân chung động mạch. Most cases of truncus have a single grade artery. They all have single grade artery, single semilunar valve that gives off the aorta and the pulmonary arteries and the coronary circulation. Và cái động mạch, thân chung động mạch thì chúng ta thấy là nó sẽ có một cái van của thân chung động mạch và nó có một cái động mạch chung, và sau đó nó sẽ chia nhánh ra động mạch chủ và động mạch phổi, và cái động mạch vành nó sẽ xuất phát từ cái thân động mạch này. Often you need to sweep to be able to see all the anatomy. For instance, here you can see here's the aorta, the truncal arch giving off the aorta, and then here giving off the pulmonary artery. Same thing over here, the truncal root giving off the pulmonary arteries, and then the aorta. Ở đây chúng ta thấy chúng ta phải quét để chúng ta thấy là rõ ràng là từ cái thân chung này, cái van thân chung và thân chung nó lên cái động mạch chủ. Ở đây chúng ta thấy động mạch chủ nó ra cái nhánh động mạch cổ, và ở đây ra cái nhánh động mạch phổi. Tương tự bên này cũng vậy, chúng ta quét bằng cách khác chúng ta thấy. Now both truncus arteriosus and tetralogy of flow, of course, can be associated with DeGeorge syndrome. Thì cả cái thân chung động mạch hoặc là cái tứ chứng Pha-lô nó đều có khả năng là có nguy cơ đi kèm với cái hội chứng DeGeorge. So here's some more views of truncus arteriosus. Here you can see on the left the truncal root giving off the pulmonary artery, and here on the right you can see the same thing but with color. Notice the flow into the pulmonary artery is blue because it's coming from the truncal root away. Ở đây chúng ta thấy cái hình bên này không có màu, chúng ta thấy là cái van thân chung nó ra động mạch chủ và ra đây là động mạch phổi. Ở đây chúng ta thấy mạch máu đi lên từ thấp và sau đó nó chạy xuống cái động mạch phổi, cho nên nó có màu xanh như thế này. So the truncus arteriosus, typically the truncal valve is thickened and abnormal. It often has regurgitation, and the prognosis of truncus arteriosus is commonly very dependent upon how badly affected is the truncal valve. Thì cái van của thân chung động mạch này đó thường gặp nhất là nó sẽ dày và đôi khi nó sẽ bị hở, và cái tiên lượng sau này của cái đứa trẻ mà bị thân chung động mạch nó phụ thuộc rất nhiều vào cái cấu trúc nhiều chức năng của cái van thân chung này, bởi vì cái này nó sẽ là cái van của động mạch chủ tương lai. So here's a case of 33 weeks. You can see the truncal valve regurgitation and stenosis, and here's the truncal valve itself. Ở đây chúng ta thấy đây là một đứa trẻ khoảng 33 tuần, chúng ta thấy đây là cái van của nó di động rất là kém ở đây. Nếu bỏ màu vào chúng ta thấy nó vừa hẹp mà nó vừa hở nữa. These babies with truncus, even in utero with truncus arteriosus, are at risk for hydrops and heart failure. Here's you can see some tricuspid regurgitation. Và ngay cả trong cái đời sống bào thai thì với cái mức độ hở van thân chung này nó rất nặng như vậy thì khả năng mà có thể suy tim để gây phù thai là rất cao. Here's again the truncal regurgitation, and you can see, and here's the truncal valve, very abnormal valve. When you think about it, with truncus arteriosus, there's only one way out. There's no pulmonary artery and aorta. It has to go across. The only way out is across this valve. If the valve is very thickened and stenotic, the ventricle is going to have to work very hard, and it takes a lot of energy and oxygen. Plus, if you have regurgitation, that takes flow away from the coronary artery. So these babies are at risk for coronary insufficiency, myocardial infarction. And that, if you look closely at the ventricular function, you can see that the ventricular function is getting worse over. I started at 33 weeks, now at 36 weeks. Chúng ta thấy đây là cái 33 tuần, đây là 36 tuần. Chúng ta thấy bởi vì trong cái thân chung động mạch thì chỉ có một đường ra duy nhất là cái van thân chung này, nó đi vào nó bơm máu cho cả động mạch chủ và động mạch phổi, thì đây là cái phần duy nhất. Do đó chúng ta thấy nếu như nó vừa hẹp thì rõ ràng là cái thất này nó phải co bóp rất là nhiều, nó sử dụng rất là nhiều oxy, nó làm dày lên. Thứ hai nữa, nếu nó hở thì trong thời kỳ tâm trương cái tưới máu vành nó rất là kém, do đó cái sử dụng oxy, cái nhu cầu sử dụng oxy thì tăng cao mà tưới máu vành là kém, cho nên dần dần ở đây sau 3 tuần chúng ta thấy ở đây là
cái chức năng tâm thu tâm trương của cái thất này rất là kém. So this is just showing a summary showing that the aortic valve or truncal valve in truncus arteriosus is thickened with a lot of regurgitation, whereas the do not have MAPCAs, whereas these MAPCAs, the aortic pulmonary collaterals, we see with tetralogy of pulmonary atresia, but we do not see it with truncus. Có một số trường hợp như là hôm bữa Chí Minh có hỏi là cái thân trung động mạch với lại cái tay quanh mạch phổi mà có thông minh thấp ấy, tức là tuyến chính pha lô với lại tay quanh mạch phổi. Thì đây là một số các bạn so sánh, ví dụ như cái van thì bên này là van động mạch chủ thì bình thường, bên này là dày về hở, bên cái nhánh của động mạch phổi thì nó thể được tưới máu ngược chiều, còn cái này là không có tưới máu ngược chiều đi bình thường, có thể có cái tuần hoàn bằng hệ, còn cái này thì không. That's just so. The remaining minutes, just let's look at transposition. Very important. You gentlemen are okay. Trong thời gian sau chúng ta sẽ nói về cái chuyển vị đại động mạch mà tiếp D, tức là cái chuyển vị đại động mạch thông thường chúng ta nói đó. So I think with detransposition, the definition of this is the left atrium to the left ventricle. So that's normal. That's what we call AB alignment. I think maybe we'll skip this part. It's too complicated. And just I would say that with detransposition, the left atrium comes to the left ventricle, the right atrium to the right ventricle, but then the left ventricle gives off the pulmonary artery, the right ventricle gives off the aorta. Cái này giáo sư giải thích một xíu, bởi vì nó sẽ có cái chữ D với là sẽ phức tạp ra xíu. Thì D tức là cái quay khi mà tim nó quay bình thường, cái thất nó uống bình thường trong thời kỳ bào thai, cho nên chúng ta sẽ thấy là cái nhĩ trái nó sẽ vào thất trái bình thường, cái nhĩ phải nó vào nhĩ thất phải bình thường. Chỉ có khác là từ cái thất trái nó sẽ cho ra cái động mạch phổi, còn từ thất phải nó cho ra động mạch chủ. Nó chỉ chuyển một lần ở đây thôi, còn sau này giáo sư sẽ giải thích thêm, có thể là cái bệnh lý nó khác, nó chuyển 2 lần. So about 3 out of 10,000 like birds. It's as we know, you can see it in the context of heterotaxy. About 50% of cases of detransfusion have VSDs, can be associated with pulmonary aortic stenosis, can be associated with restricted PFO or constricted ductus. There can be coronary anomalies, but it's usually not associated with extracardiac structural or chromosomal abnormalities. Đây là một số giới thiệu sơ qua về cái chuyển vị đại động mạch. Thì nó sẽ gặp khoảng 3 trên 10.000 lần sinh sống. Thì đây là một cái bệnh lý, nó có thể nằm trong cái bối cảnh của cái tim bẩm sinh phức tạp hoặc là hội chứng đồng phân. 50% trường hợp thì nó sẽ có đi kèm với thông liên thất, và có thể nó sẽ có hẹp van động mạch phổi hoặc là hẹp van động mạch chủ. Cái quan trọng ở đây là nó có thể có cái lỗ bào dục nó hạn chế, hoặc là cái ống động mạch nó bị co thắt, và có thể kèm theo bất thường về cái mạch vành. Tuy nhiên thường thì nó không có đi kèm với những cái bất thường ở cấu trúc bên ngoài tim, hoặc là nó không có đi kèm với lại cái bất thường về nhiễm sắc thể. So transposition can be a tough diagnosis, but it's important to make because it has serious implications and it's a common disease. But some of the best views, like these views, are not routine views. But here you could see they're coming out in parallel, RV to the aorta, LV to the pulmonary artery, and the same thing here in parallel. But these are very good views to make the diagnosis, but they're not something that we do routinely. Với những mặt cắt thông thường mà chúng ta, mặt cắt cơ bản mà chúng ta đã giới thiệu trước, thì nó sẽ không có mặt cắt, sẽ không có bao gồm mặt cắt này. Tuy nhiên đây là cái mặt cắt chúng ta ít sử dụng trên lâm sàng, nhưng nó lại rất là tốt cho việc cái khảo sát của chuyển vị động mạch, bởi vì chúng ta thấy hai cái động mạch nó song song với nhau, nó không bắt chéo. Thì đây là cái mặt cắt thường ít sử dụng nhưng mà nó là quan trọng. So the left ventricular outflow tract is not enough. Here's normal on the left. You can see the left ventricular outflow. Ở đây là cái hình bình thường. Yeah. And on the right, you can start to see it looks normal. If you just look at the beginning part of the left ventricular outflow tract, it looks normal. Nếu chúng ta chỉ nhìn cái đoạn đầu thôi, ở đây thôi, từ đây tới cái chỗ này thôi, chúng ta thấy nó bình thường. And then
crossing is also not good enough, especially if this is a bad angle, of course. But even a good angle, here's the transposition, but it looks like there may be crossing. So thì trên cái mặt cắt này thì rõ ràng mặt cắt này nó không có phải là mặt cắt để chúng ta coi là cái hai đại động mạch nó bắt chéo hay là song song. Ngay cả khi mà chúng ta có mặt cắt đúng là tốt để mà khảo sát hai động mạch đó, thì đôi khi chúng ta vẫn khó để mà nói là hai cái động mạch này bắt chéo hay không, bởi vì chúng ta thấy có vẻ giống như là nó bắt chéo. So that shows the importance of doing a sweep. I think the sweep is so important in picking up transposition. Here on the left is normal. You can follow the aorta, and you can follow the crossing of the pulmonary artery. On the right, you follow the aorta, but then it's not the aorta, because look, it goes straight down and bifurcates. Chính vì vậy mà một lần nữa giáo sư nhắc lại cái việc mà chúng ta quét từ cái cấu trúc này lên cấu trúc kia, từ tầng này lên tầng kia là rất là quan trọng. Ví dụ như đây chúng ta quét từ cái mặt cắt 4 buồng chúng ta lên đường thoát, và ở đây chúng ta thấy rõ ràng cái động mạch chủ, động mạch phổi nó bắt chéo nhau bình thường. Còn ở đây chúng ta quét lên đây, tự nhiên chúng ta thấy cái động mạch phổi đấy, cái động mạch này lại ra động mạch chủ nhưng không phải, nó là động mạch phổi nó xuống đây và bên kia nó chạy xuống song song. Thì đó là cái chuyển vị động mạch, cho nên cái việc quét nó rất là quan trọng. So here you can see the importance of the bifurcation. Here is normal on the left, but on the right, as I showed you, the left ventricular tract gives off a vessel that goes posteriorly and bifurcates. Cái việc xác định cái cấu trúc động mạch nào từ tim đi ra nó có chia đôi rất là quan trọng. Thì nếu như ở đây chúng ta thấy cái động mạch từ cái thất trái nó ra nó không có chia đôi gì hết, thì đó là bình thường, nó là động mạch chủ. Còn ở đây chúng ta thấy từ cái động mạch từ thất trái nó đi ra tự nhiên nó có chia đôi ra đây đó, thì đó là cái trường hợp của động mạch phổi. Cho nên cái động mạch phổi nó xuất phát từ thất trái thì nghĩa là cái động mạch còn lại nó xuất phát từ thất phải, đó là chuyển vị đại động mạch. So it's hard to know which babies with transposition will need a balloon atrial septostomy, but here's a patient with transposition, and here's the atrial septum. But some of these babies do look. This is a balloon atrial septostomy, putting the balloon across and pulling it. In a case of transposition, it's just important to know when we have a baby with transposition, unless there's a very big VSD, these babies need to be delivered at a place where we can do an emergent balloon atrial septostomy. Trong cái siêu âm tiền sản thì cái quan trọng nhất nếu mà chúng ta chẩn đoán được cái chuyển vị đại động mạch thì chúng ta phải nói là cái bệnh nhân này, đứa trẻ này sinh ra đó cần phải phá mắc liên nhĩ hay không. Nó cũng khó nói, nhưng mà ở đây chúng ta thấy rõ ràng cái mắc liên nhĩ này, cái chỗ này tương đối là nhỏ, nhưng khả năng sẽ bị cái trộn máu sau sinh nó rất là kém. Do đó có thể sau đó chúng ta sẽ đưa một cái đi vào tĩnh mạch, đưa một cái bóng đi qua cái vách liên nhĩ này và bơm đi phía bên đây bên phải, bơm bóng lên và chúng ta kéo giật lại tiệt mạnh, nó làm rách cái vách liên nhĩ ra để máu nó trộn vào tầng nhĩ tốt. So the last diagnosis is L transposition, much less common than these transposition. The difference is with L transposition there's two abnormalities. With D transposition, there's one. With LTGA, the left atrium connects with the right ventricle, which connects to the aorta, so two abnormals. And the left atrium, the right atrium connects to the left ventricle to the pulmonary artery, so two sets of abnormalities with L transposition. Thì hồi nãy chúng ta nói về cái đi chuyển vị đại động mạch theo kiểu đi, tức là cái tim trong bào thai nó quay theo bên phải. Còn bây giờ chúng ta nói chuyển vị đại động mạch quay theo kiểu L, tức là trong tim nó quay theo bên trái. Thì vì cái thất này nó quay bên trái, cho nên rõ ràng là cái nhĩ trái nó không nối với thất trái nữa mà nó nối với thất phải là một lần. Cái nhĩ phải nó nối với lại thất trái, đó là thứ nhất là cái khớp này một lần chuyển. Thứ hai nữa là cái